Chào các bạn. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài Homebreed lên một cái Raspberry Pi. Các bạn có thể cài cái Homebreed trên bất kỳ một con Raspberry Pi nào cũng được, từ cái bản Rezo cho đến bản 4. Tuy nhiên theo mình thì các bạn nên tìm những cái phiên bản mà nó có hỗ trợ cổng LAN thì kết nối nó sẽ ổn định hơn. Ở đây mình sử dụng một con Pi 3. Về thẻ nhớ thì chúng ta sẽ cần một cái thẻ nhớ có dung lượng từ 4GB trở lên. Để cài đặt Homebreed lên Pi thì chúng ta sẽ có hai cách. Cách thứ nhất là cài Homebreed lên một cái máy tính Pi đang chạy sẵn hệ điều hành Raspbian. Và cái cách thứ hai là chúng ta sẽ flash luôn cái file hệ điều hành có sẵn Homebreed lên trên thẻ nhớ. Cách thứ nhất thì sẽ dành cho những cái bạn mà đã quen sử dụng cái máy tính Raspbian Pi rồi. Thì ở đây mình sẽ chỉ cho các bạn cách thứ hai, dành cho những người mới bắt đầu làm quen với cái Raspbian Pi này. Đầu tiên thì các bạn vào cái trang web là raspberrypi.org để download cái phần mềm Raspberry Pi iMager. Chúng ta sẽ chọn cái phiên bản phù hợp với cái hệ điều hành mình sử dụng. Ví dụ mình sử dụng Windows thì mình sẽ download cái bản cho Windows. Sau đó thì các bạn sẽ vào cái trang web là homebreed.io. Chúng ta sẽ tìm đến cái file download dành cho cái Raspberry Pi. Như cái phiên bản mình download ở đây là version 1.0.17 với tổng dung lượng là 605 MB. Các bạn chú ý là khi mà download cái file này về nhé, thì các bạn đừng có giải lén nó ra, để nguyên đấy. Sau khi download hết xong thì chúng ta sẽ tiến hành cài đặt cái phần mềm Raspberry Pi iMager. Chạy nó lên. Và cắm thẻ nhớ vào các bạn nhé. Ở phần ChooOS thì chúng ta sẽ chọn vào cái mục cuối cùng. Đấy, chúng ta tìm đến cái file hệ điều hành mà chúng ta vừa download ấy. Để nguyên cái file zip các bạn nhé, không được giải lén ra nhé. Đấy, chọn cái thẻ nhớ mà chúng ta vừa mới cắm vào máy, sau đó ấn Y. Thì cái quá trình flash vào cái hệ điều hành vào cái thẻ nhớ nó sẽ diễn ra. Đấy. Sau khi mà nó flash xong ấy thì các bạn có thể bỏ qua cái phần verify. Còn nếu mà chúng ta cứ để nó verify ấy, thì nó chạy ấy, thì nó có thể xảy ra một cái lỗi. Tuy nhiên không sao cả, nó báo lỗi thôi, chứ mọi việc thì cái thẻ nhớ nó vẫn hoạt động bình thường. Sau đó thì chúng ta rút thẻ nhớ ra và cắm vào cái Raspberry Pi của chúng ta. Sau đó chúng ta cấp nguồn và cắm dây mạng LAN cho con máy tính Pi và đợi vài phút cho nó khởi động. Sau khi nó đã khởi động thì chúng ta mở trình duyệt ra, gõ vào địa chỉ là homebreed.local. User và password mặc định để đăng nhập vào đó là admin. Thì khi nó ra cái giao diện như thế này ấy, có nghĩa là chúng ta đã cài đặt thành công rồi đấy. Việc tiếp theo là chúng ta sẽ add Homebreed vào trong Apple Home. Thì chúng ta sẽ mở cái ứng dụng Home trên điện thoại và quét cái code của cái Homebreed. Đấy, như vậy là đã xong. Tiếp theo thì mình sẽ chỉ cho các bạn cách cài một cái plugin về thời tiết và thử tạo một cái automation để biến một cái bình nước nóng bình thường thành một cái bình nước nóng thông minh, có thể tự động tắt bật theo thời tiết bên ngoài. Đầu tiên thì các bạn vào phần plugin và tìm cho mình một cái plugin tên là Weather Plus. Chúng ta sẽ ấn install để cài nó lên. Đợi một chút cho nó cài xong.
Như vậy là nó đã cài xong. Các bạn có thể chỉnh lại một vài cái thông số về đơn vị gió, ví dụ như là mình chỉnh thành km/h. Sau đó chúng ta vào cái trang web openweathermap.org và tạo một cái tài khoản. Nếu bạn nào chưa có thì tạo, còn ví dụ như của mình có rồi thì mình đăng nhập vào. Chúng ta kích vào phần API Key. Nếu mà bạn nào chưa có cái key của nó thì có thể tạo một cái key mới. Còn như của mình có sẵn đây rồi thì mình sẽ copy cái đoạn key này vào và dán vào phần API Key ở bên setting của HomeBreeze. Đấy. Phần City thì chúng ta sẽ ấn vào cái file do City here, nó sẽ ra một cái trang web. Chúng ta sẽ điền cái tên thành phố mà chúng ta đang sống. Ví dụ như nhà mình ở Đà Nẵng, Việt Nam thì mình sẽ điền Đà Nẵng, Việt Nam vào để tìm. Nó sẽ ra cái tên này, có thể là sẽ không chính xác nhưng mà các bạn cứ copy vào nhé. Nó sẽ hiện, ví dụ như Đà Nẵng nó không hiện là Đà Nẵng nhưng mà nó vẫn đúng các bạn nhé. Chúng ta sẽ paste vào đây. Còn đây là cái mục và kinh độ và vĩ độ, cái vị trí mà chúng ta ở nhà chúng ta ấy. Thì các bạn kích và cũng làm tương tự với phần city thôi, kích vào phần chữ here thì nó sẽ dẫn đến một cái trang web. Từ đây nó sẽ có một cái bản đồ, thì các bạn sẽ di chuyển đến đúng cái vị trí, search đến đúng cái vị trí mà cái căn nhà của chúng ta. Ví dụ ở đây mình thử đặt và trên bản đồ vào cái vị trí nhà của mình. Đấy, nó sẽ hiện phần vĩ độ và kinh độ. Thì chúng ta sẽ copy lần lượt hai cái số này và paste sang phần setting. Các bạn nhớ copy chính xác nhé. Tại vì nếu mà sai ấy, thì nó sẽ hiển thị nhiệt độ không chính xác. Phần ngôn ngữ hiển thị cho thời tiết thì hiện tại vẫn chưa có tiếng Việt, vì vậy mình sẽ để tiếng Anh nhé. Đấy, cái phần bên dưới thì các bạn để cho mình là Apple Home. Các mục bên dưới thì các bạn tự nghiên cứu thêm nhé. Còn đây là cái mục mà ẩn những cái giá trị mà mình không thích nó hiển thị lên. Ví dụ như ở đây mình muốn tắt bớt cái phần temperature apparent đi thì mình kích vào đấy. Sau đó thì các bạn ấn vào save. Vậy là xong phần cài đặt. Bây giờ chúng ta sẽ khởi động lại HomeBreeze để cho nó hoạt động bằng cách ấn vào cái nút Restart bên trên. Sau khi nó trở về giao diện cũ thì có nghĩa là đã khởi động xong. Để kiểm tra thì chúng ta sẽ vào ứng dụng Home và kiểm tra ở phần cảm biến nhiệt độ xem là đã hiện các cái thông số về thời tiết chưa. Ví dụ như của mình vào đây thì sẽ thấy này, như vậy là ok. Để điều khiển cái bình nóng lạnh của mình ấy thì mình sẽ sử dụng một cái công tắc Wi-Fi. Ở đây mình sử dụng cái công tắc SunUp Basic. Cái công tắc này có giá khoảng 70 đến 80 nghìn. Mình mua ở trên Shopee. Bởi vì cái bình nóng lạnh nhà mình ấy, công suất của nó là 2500W, vì vậy mình phải kết hợp thêm một cái khởi động từ nữa thì nó mới có thể chịu được. Thì cái khởi động từ này hay là cái contactor này mình mua là với giá là 80.000. Thì cái cách để kết nối với công tắc SunUp này với HomeKit ấy, thì các bạn có thể xem ở một cái video trước đây của mình để bên trên phía bên phải màn hình các bạn nhé. Thì để tạo một cái automation cho cái bình nước nóng ấy, thì ban đầu chúng ta sẽ vào Home và ấn vào dấu cộng, chọn screen hay là ngữ cảnh ấy. Chúng ta sẽ tạo một cái ngữ cảnh mới. Các bạn điền tên cái ngữ cảnh mà các bạn muốn bật vào. Ví dụ như mà mình là điền là bật nước nóng chẳng hạn. Đấy, chúng ta add cái công tắc bình nước nóng vào đây. Đây là cái công tắc bình nước nóng của mình. Sau các bạn chọn để cho nó turn on, nên có nghĩa là khi mà mình chạy cái ngữ cảnh này thì nó sẽ turn on. Muốn cho nó hiện ra bên ngoài thì các bạn đánh dấu ở đây. Đấy, như vậy là chúng ta đã tạo xong. Trước khi tạo cái automation đấy thì một việc nữa chúng ta cần làm đó là chúng ta vào App Store download cho mình một cái app tên là
EV Home. Các bạn search từ EV Home. Đấy, các bạn download cho mình cái phần mềm EV for HomeKit. Thì ở đây là mình đã cài sẵn rồi. Mình sẽ bật lên. Đấy, bây giờ các bạn chuyển sang tab Automation, chọn phần ruler. Đấy, các bạn add một cái ruler vào, ấn next. Các bạn làm như mình nha. Bây giờ các bạn add các thông số này. Ví dụ như mình muốn set là lúc 5 giờ. Đấy, mình sẽ set cái lúc vào cái thời điểm là 5 giờ 1 phút và tất cả các ngày trong tuần. Đấy, một thông số nữa là về nhiệt độ, là nếu mà nhiệt độ ngoài trời với cái điều kiện là nhiệt độ ngoài trời nhỏ hơn hoặc bằng 28 độ và trong cái khoảng thời gian là 5 giờ 1 phút buổi chiều của tất cả các ngày trong giờ, của tất cả các ngày trong tuần. Chúng ta next. Cái này, phần này bỏ qua. Thì nó sẽ chạy cái ngữ cảnh là bật nước nóng. Đấy, thì mình kích đánh dấu vào phần bật nước nóng. Bây giờ chúng ta sẽ đặt tên cho cái automation này để chúng ta lần sau mà muốn chỉnh sửa thì có thể vào cái phần mềm EV này chỉnh sửa cho nó dễ. Đấy, ví dụ mình bật là nước nóng tự động chẳng hạn. Đấy. Bây giờ mình muốn thêm một cái thông số nữa là mình chỉ muốn bật cái nước nóng này trong vòng 2 tiếng và sau đó tự tắt đi. Thì các bạn phải vào phần Home, và sau đó tìm đến cái automation mà chúng ta vừa tạo. Đấy, như ở đây mình thấy cái automation mình vừa tạo là có cái chữ bật nước nóng ở dưới. Chúng ta sẽ ấn vào đây. Có phần turn off. Thì các bạn ấn vào phần turn off. Đấy, đây nó sẽ có thời gian. Thì ví dụ mình để chỉ 2 tiếng, sau là nó tự động tắt. Thì mình sẽ chọn là 2 tiếng. Các bạn kiểm tra lại xem mà nó đã bật cái automation lên chưa. Xong thì ấn done. Vậy là xong. Vừa rồi thì mình đã hướng dẫn cho các bạn cách đơn giản nhất để cài đặt HomeBridge lên trên Raspberry Pi. Cài đặt một cái plugin và tạo một cái automation đơn giản để điều khiển các thiết bị thông minh trong nhà sử dụng trên cái nền tảng Apple HomeKit. Mình hy vọng cái video này hữu ích với các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo nhé.